Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn mua đồ trên Shopee nhé các bạn. Shopee.vn. Đây các bạn. Đây. Đây là giao diện của Shopee. Các bạn lên đây thì tìm kiếm mặt hàng vào đây rồi mua thôi. Trên này thì có rất nhiều thể thao, du lịch, giày, quần áo, máy ảnh, laptop. Laptop. Chúng ta sẽ tìm kiếm thêm sao tại ta tuổi du lịch, tuổi thể thao, bộ lọc tìm kiếm ba lô du lịch, Hà Nội, máy tính laptop đó các bạn. Bàn phím gaming Ruby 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 Ruby. Đây các bạn, bàn phím giống bàn phím mình đang dùng đây các bạn. Sẽ có các màu xanh, đỏ, hồng, ừm, ừm, rất là đẹp luôn, 420.000 các bạn. Bàn phím gaming Ruby Fed Up. Đây dưới này sẽ có các dòng sản phẩm rất nhiều loại. Bàn phím giả cơ, bàn phím gaming cao cấp, đủ các thể loại luôn các bạn. Rất nhiều luôn. Bàn phím game thủ. Đây, đấy. Mô tả. Đây các bạn. Shopee này có giá rất là rẻ. Mua từ 5 sản phẩm chỉ với 399.000 này. Hàng đặt trước này, phân loại này. Order trên Shopee thì sẽ được miễn phí ship nha các bạn. Bàn phím chơi game, Oricon.